Xin chào tất cả anh em nhá. Anh em hãy vô xem một con gà phải nói là đây. Anh em đã nhìn thấy con gà Đông Tảo là được trúng tay này chưa anh em? Anh em nhìn chưa? Đó. Đó, gà Đông Tảo đấy anh em. Quay livestream trực tiếp cho anh nhìn thấy đẳng cấp thật sự luôn. Những con gà đẹp là chúng ta phải biết chăm sóc nó. Bởi vì nó giá trị tương đương với con vật gọi là thú cưng của mình. Năm nay nếu mà để một thi gà thì bác này đi thi liệu ok không anh em? Liệu có đối thủ không anh em? Nếu năm nay mà đi thi gà bác này đi có được không? Tôi nghĩ chắc là ăn giải rút nhỉ. Đi mẹ ăn được nó cũng khó lắm. 6,5 kg anh em nhá. 6,5 kg. Tôi chơi gà tôi không tính tiền bất cứ một cơ sở chạy gà nào cả. Tôi chơi gà bằng đẳng cấp thật sự. Anh em thấy không? Mình chơi cái gì là mình phải đam mê cái đó. Mình phải có cái nhiệt huyết. Anh em nhìn chưa? Cặp chân của nó là to tương đương bằng cái màn hình, bằng cái máy điện thoại chúng ta đang nhìn rồi đấy. Độ khủng của nó là 6,4 kg anh em nhé. Để có được một con giống chuẩn thì chúng ta phải biết chơi một con gà xứng đáng đồng tiền thì nó mới ra được con giống chuẩn được. Những anh em nào chưa biết về gà Đông Tảo hoặc chưa nhìn thấy con gà thực tế ở ngoài đời thường nó như vậy thì hãy vào xem live stream này của Thanh Quyền phát trực tiếp cho anh em theo dõi. Hiểu chưa? Anh em nhìn chưa? Đó. Cặp chân của nó là to gần bằng cái đùi của tôi ấy, không phải cổ chân của tôi đâu. To gần bằng cái đùi của tôi. To gần bằng cái đùi à. Đùi à. Đó. Ok. Anh em chia sẻ mạnh lên nhá. Đó, anh em tập đoàn Thanh Quyền ơi, chia sẻ mạnh lên. Chia sẻ để cho mọi người biết đến gà Đông Tảo thực sự là gì. Ok. Quân An quá đẹp à? Ok, em chia sẻ lên em ơi. Quân An chia sẻ lên em ơi. Chia sẻ lên em ơi. Ok. Đàm Hồng Quyết, ok em. Chia sẻ lên nhá. Chia sẻ lên anh em. Chia sẻ mạnh lên. Ok. Chu Đô đang xem. Ok, Chu Đô chia sẻ lên Chu Đô ơi. Cảm ơn Chu Đô nhiều nhá.
Đó là những con gà từ thương hiệu Thanh Tuyền anh em nhá. Có anh em nào muốn xem cặp trưng của nó không ạ? Ok, Nguyễn Văn Fantasy chia sẻ lên anh em ơi. Fantasy chia sẻ lên nhá. Đây anh em mình chia sẻ lên nào. Anh chia sẻ. Chia sẻ lên nào. Khủng không anh em? Nó to bằng cả người tôi đấy. Chia sẻ mạnh lên anh em nào. Đó. Ok. Nào tất cả anh em đâu rồi? Chia sẻ để cho mọi người biết đánh gà Long Tảo nào. Khủng lắm anh em nhá, con này khủng lắm. Con này nó quá khủng luôn. Hai cặp chân rồi. Ok. Để chơi được một con gà nó đẳng cấp thì không phải cơ sở nào cũng có con gà đẳng cấp để chơi. Nhưng mà để biết chơi thì mình phải biết nhìn con gà như thế nào mới là con gà đẹp để mình chơi, thì người ta gọi nó là đẳng cấp. Gà của tôi là tôi đều được chăm sóc. Tôi đều chăm sóc kỹ lưỡng như vậy đấy anh em ạ. Đều chăm sóc rất là kỹ lưỡng. Chăm sóc thực sự kỹ lưỡng luôn. Vệ sinh tắm rửa cho nó đòi hỏi có cả bài bản và quy trình chăm sóc đầy đủ, đúng kỹ thuật thì mới dám tắm cho nó vào tầm này, tắm cho nó vào mùa này. Bởi vì nếu chúng ta không biết chăm sóc tắm đúng kỹ thuật là gà hay bị ốm. Nhưng chúng ta am hiểu về nó thì không sợ gì cả. Anh em thấy chưa? Anh em thấy cặp chân của nó chưa? Ok, Nguyễn Danh chia sẻ lên em ơi. Đây Nguyễn Danh nhìn con gà này. Nguyễn Danh, em thấy được không? Có xứng đáng là hai chữ Thanh Tuyền không anh em? Anh em chụp qua màn ảnh nhá. Chụp nào. Chụp đi. Chụp chưa? Anh em nhìn lại chụp nhá. Nào chụp lại nhá. Chụp lại là chụp kiểu đẹp nhá. Nào. Được chưa? Quá đẹp đúng không? Anh em chụp qua màn ảnh nhỏ đi nào. Chụp để lấy những tấm ảnh đăng lên cho Thanh Tuyền nào. Chụp chưa? Nguyên Danh chụp qua màn ảnh, tức là đăng lên cho anh một bài tăng cường anh xem kiểu có đẹp không nào. Chụp nhá. Nào chụp chưa? Chưa chụp nào. Tiếp. Được chưa? Đó. Đẹp không anh em?
Gà Đông Tảo không chọi được anh em nhá. Như Tuấn Linh Quý Mến thì chia sẻ cho tôi cái nhá. Chia sẻ để cho anh em biết về gà Đông Tảo. Đây anh em xem à. Thấy đẹp không anh em? Đẹp thì làm chụp ảnh nhá. Đẹp không? Hoàng Văn Tuyền chia sẻ cho anh em cái nhá. Ok. Là những con gà đẹp là thường phải được chăm sóc kỹ lưỡng thế anh em ạ. Bởi con gà nó rất là giá trị. Có một chú gà Đông Tảo thật sự như thế không phải đơn giản. Đùi nó to lắm anh em nhá. Anh em nhìn đùi nó này. Cái đùi của nó to phải bằng cổ chân anh em mình. Đùi đấy. Đây đùi của nó này. Đây chân của nó này. Chân của nó, cổ tay anh em chưa đi. Cổ tay anh mình chưa chưa. Ok, cảm ơn Minanan nhá. Minanan chia sẻ lên cho anh nhá. Để cho trong giới chơi và kinh doanh gà Đông Tảo nó nhìn thấy được tố chất của Thanh Tuyền trong việc chơi gà Đông Tảo. Ok, chào Trần Ngọc Lễ nhá. Trần Ngọc Lễ chia sẻ cho anh một cái nào. Trần Ngọc Lễ chia sẻ cho anh cái nhá. Con này Thanh Tuyền nuôi đúng từ giờ đến cuối năm để ra đấu trường thi gà Đông Tảo đây anh em ạ. Hôm nay bỏ ra để cho ra mắt cho anh em chiêm ngưỡng, để biết là con gà năm nay Thanh Tuyền mang đi thi là con gà như nào. Đây chính là con gà cuối năm nay nếu cuộc thi mở rộng, Thanh Tuyền sẽ mang con này đi đấu trường với những anh em trong ngành chăn nuôi và buôn bán gà Đông Tảo. Đó. Anh em nhìn kỹ cặp chân của nó này, rất khủng khiếp nha. Một trong những dòng gà rất quý. Ok, cảm ơn những anh em đã chia sẻ nhá. Cảm ơn anh em đã thả cái like thấy nhá. Ok.
Chào đi Manan nhá. Đấy anh em nhìn lại cặp chân nó nhá. Nào chụp lại khoảnh khắc là anh em. Chụp đi. Chụp chưa? Chụp chưa ạ? Ok. Thì tôi sẽ cho các bạn nhìn thấy trực tiếp một đàn gà của Thanh Tuyền có tổng cộng chục con như vậy. Hãy chia sẻ để cho tất cả những anh em đam mê gà Đông Tảo họ biết thế nào là gà Đông Tảo. Hãy chia sẻ cho anh em biết nào. Hãy chia sẻ để cho tất cả những anh em đam mê gà Đông Tảo biết thế nào là gà tông cổ của dòng gà thuần chủng Đông Tảo. Anh em nhá, đây là dòng tông cổ, tông rất cổ, ngày xưa các cụ chơi người ta gọi là gà cổ Đông Tảo thuần chủng. Thì nó phải như này thì mới gọi là gà thuần chủng anh em nhá. Đó, đầu cọc tre này, tai tích cân này, cánh vỏ chai này, đó, đùi to này, vặn vỡ này, chân tay cục mịch này. Đó người ta gọi là gà Đông Tảo tông cổ thuần chủng ngày xưa đây. Đấy, anh em nhìn kỹ chưa? Ok chưa? Ok chưa? Anh em nhìn kỹ chất chân ngứa này. Đó. Anh nhìn kỹ chất chân ngứa chưa? Ok. Cảm ơn tất cả những anh em chia sẻ nhá. Anh em hãy chia sẻ rộng rãi và gắn thẻ thật nhiều người, nhất là những anh em nào trong tập đoàn của Thanh Tuyền. Đừng sót một anh em nào không chia sẻ video này. Ok. Anh em thấy chưa? Ok, Quang Lê Nguyễn nhá. Ok, chào tất cả anh em đang tham gia. Cảm ơn cái like của anh em nhá. Sáu cân tư anh em nhá. 6 cân tư ấy. Ok, cảm ơn cái like của anh em. Hãy chia sẻ mạnh tay anh em nhá.
anh em nhìn lại lần nữa để kết thúc video này. Hãy chia sẻ khoảnh khắc tuyệt vời này anh em. Chia sẻ lên nào, chia sẻ hết mình nhá, để cho tất cả anh em đam mê gà tảo họ biết được thế nào là gà tông cồ, tông tảo thuần chủng ngày xưa. Anh em nhìn kỹ chưa? Nhìn kỹ chưa? Ok chưa? Có đẹp không ạ? Có đẹp không ạ? Đẹp thì chia sẻ anh em nhá. Tôi từ bấy tôi nhắc rất nhiều chia sẻ rồi, mà tí tôi kiểm tra những tường của anh em trong tập đoàn xem họ có chia sẻ cho tôi không. Đó. Anh em nhìn chưa? Những con gà đỉnh cao của con gà Đông Tảo mang thương hiệu Thanh Tuyền, vác trên vai 2 chữ Thanh Tuyền trong giới chơi và kinh doanh gà Đông Tảo. Anh em thấy chưa? Để có một thương hiệu nổi tiếng và uy tín thì phải có một chú gà và ít có đối thủ. Anh em thấy chưa? Rồi, ok. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở các cuộc giao dịch của tôi sẽ đăng tải công khai cho anh em biết. Còn bây giờ đây là video tôi cho các bạn biết về cái đam mê của tôi chăm sóc những con thú cưng, và cũng là một trong những con vật tôi đam mê từ nhỏ. Và bây giờ tôi đã thành công và đang đã thành công về ngành gà, kinh doanh gà Đông Tảo, mang lại cho bà con những nguồn gen và tông giống tốt nhất, đồng thời để quảng bá thương hiệu Thanh Tuyền thỉnh thoảng lên sóng cho anh em biết về dòng gà Đông Tảo, một dòng gà sản vật của đất Hưng Yên, cũng là một trong nguồn gen được mệnh danh là gà tiếng vua, được rất là nhiều anh em thế giới biết đến. Cho nên rất cần sự chia sẻ tương tác của anh em để mọi người và nhiều người biết đến gà Đông Tảo, tông cồ, thuần chủng nó như thế nào, và để cho rất là nhiều anh em đam mê gà Đông Tảo biết đến 2 chữ Thanh Tuyền để họ tìm đến một cái cơ sở uy tín để nhập những con giống đỉnh cao nhất trong ngành gà Đông Tảo. Cảm ơn anh em rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.